thứ 43 hạng 62 kg, lượt trận thi đấu thứ hai giữa Thanh Hoa của Hải Phòng và Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế. Thanh Hoa cũng là một gương mặt trẻ rất mới. Có lẽ là đây là lần đầu tiên Thanh Hoa tham gia giải cúp các câu lạc bộ. Còn gương mặt thân quen Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế trang phục xanh đã là một gương mặt rất quen của khán giả trên các sàn đấu quốc gia cũng như các sân sới vận hội làng. Đây là lượt trận thi đấu thứ hai hạng 62 kg, trận thi đấu thứ 43. Tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Kinh nghiệm thi đấu thì Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế có lẽ là nữ đô dày dặn kinh nghiệm thi đấu. Như vậy là trọng tài Phạm Sĩ Thu đã cảnh cáo Thanh Hoa của Hải Phòng thi đấu tiêu cực. Trận đấu diễn ra chậm và khá tẻ nhạt. Khán giả đổ về nhà thi đấu Tam Đảo là rất đông. Chúng ta thể thấy được dãy bàn của ban tổ chức là không còn một chỗ trống nào. Hàng ghế của ban tổ chức là kín hết rồi. Phóng viên các đài truyền hình VTV, VTC đúng hơn là khán giả BTV HTV HTV, BTV VTC thu thu đây mà đầy đủ nhà đài uy tín nhất. rất nhiều cơ quan thông tin thông tấn báo chí thanh và truyền hình hết sức quan tâm và đưa giải truyền tải thông tin tới đông đảo khán giả hâm mộ môn đấu vật. Thời gian thi đấu của hiệp 1 đã kết thúc. Kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất thì Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế đang tạm dẫn trước với cách biệt điểm số 2-0. Một lợi thế nho nhỏ về mặt điểm số dành cho Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế trang phục xanh trước Nguyễn Thị Thanh Hoa của Hải Phòng ở trận đấu này. Thanh Hoa có lẽ lần đầu tiên đến với giải đấu cúp các câu lạc bộ quốc gia 2024. Hiệp thi đấu thứ hai bắt đầu. Đó là nói tăm này.
Điểm số lúc này đang là 4-0 cho Huỳnh Xuân Nhi, Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế trang phục xanh. Nữ đô Thanh Hoa của Hải Phòng đang thi đấu khá nhu nhược. Nguyễn Thị Thanh Hoa. Một trận đấu diễn ra chậm, khá nhạt nhẽo. Cả hai đô không đô nào chịu ra đòn. Lợi thế mặt điểm số lúc này vẫn đang thuộc về Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi trang phục xanh của Thừa Thiên Huế với cách biệt 4 điểm. Một trận đấu khó khăn cho Thanh Hoa của Hải Phòng, một nữ đô trẻ đến từ thành phố Hoa Phượng Đỏ. Tôi nhận thấy rằng là Thanh Hoa đang rất thiếu kinh nghiệm thi đấu. Tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Như vậy là thời gian thi đấu của trận đấu này đã kết thúc. Nguyễn Huỳnh Xuân Nhi của Thừa Thiên Huế đã giành thắng lợi 4-0 trước Thanh Hoa của Hải Phòng.